chào các bạn, chào mừng các bạn lại đến với kênh And Healing Journey. Rồi như còn không nhớ cái kênh YouTube như tên gì luôn. Thì quay lại ngày hôm nay Nhi muốn trải một cái clip nó có tựa đề là cái điều gì lấn cấn, cái điều lấn cấn bên trong lòng của bạn, nó đang muốn nói với bạn điều gì. Thì như nghĩa là trong cái giai đoạn mà transformation này, đặc biệt là trong cái Scorpio season này, nghĩa là trong cái mùa bọ cạp á, thì sẽ rất nhiều những cái bí mật, những cái sự thật nó sẽ được phơi bày ra. Thì những cái sự thật ở đây nó không hẳn là những cái sự thật liên quan đến giả dối hay bất kỳ một cái gì tác động từ phía bên ngoài, mà cái review ở đây nó có thể là đến từ bản thân mình nữa. Nghĩa là những cái mặt nạ mình đã đeo, hoặc là những cái niềm tin cũ mà mình luôn tin, hoặc là những cái mà mình nghĩ nó là tình yêu nhưng thực chất nó không phải là tình yêu ha. Thì chúng ta sẽ vào thẳng trải bài luôn nhé. Trời, quên, chưa thẳng đá. Ok, cái góc trải bài hôm nay là Nhi đang ngồi ở ngoài hành lang á, mọi người lan can, nên là nếu như mà nó có tiếng ồn á thì mọi người thông cảm giúp Nhi nha. Rồi để tay sao rồi, ở đây, nên là để đá lên tay cho mọi người chọn nha. Mọi người thấy không nhỉ? Giờ sao ta? Chết tôi rồi. Ok, thì chắc là hy vọng là không bị ngược. Tụ 1, tụ 2, tụ 3. Các bạn có thể pause video lại để chọn đá, hoặc là chọn số nhảy trong đầu các bạn, 1, 2, 3 ha. 1, 2, 3. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với tụ 1, đó là Hắc Nguyệt Oan. Đây là trải bài chung, nên các bạn hãy lắng nghe cái thông điệp nào liên quan đến mình, hoặc là các bạn hãy nghe hết 3 tụ để mà gọi là góp nhặt những cái thông điệp mà mình cần nghe nó claim với mình ha. Kết nối với các bạn chọn tụ 1. What is Spirit calling to you? Điều gì, cái điều lấn cấn trong lòng bạn đang muốn nói với bạn điều gì? Ở đây Nhi thấy cái điều lấn cấn của các bạn nó đến từ tình bạn á, nó đến từ friendship hoặc là partnership. Sao lại thấy dưa hấu ở đây nhỉ? Có thể là một số bạn thích ăn dưa hấu, hoặc một số bạn thích họa tiết dưa hấu. Kết nối với các bạn chọn tụ 1. Điều lấn cấn trong lòng bạn đang muốn nói là điều gì? Ở đây Nhi thấy có một số keyword trong đầu nó hiện ra ha, đó là cái việc mà một số từ keyword như là rời bỏ, buông bỏ, tránh đi. Đó là những cái keyword hiện lên trong đầu của Nhi. Điều lấn cấn bên trong, điều lấn cấn trong lòng của bạn đang muốn nói với bạn điều gì? Đó là các bạn tụ 1. Các bạn tụ 1, điều lấn cấn bên trong lòng các bạn chọn tụ 1, muốn nói với các bạn điều gì? Ở đây Nhi còn thấy có công việc nữa ha. Ở đây Nhi thấy cái thông điệp cái thông điệp đầu tiên Nhi thấy là cái điều lấn cấn các bạn đang hỏi trong lòng á là cuối cùng cái công việc này nó đem tới cho mình cái hạnh phúc gì? Ủa, rồi cuối cùng mình làm cái công việc này nó mang ý nghĩa gì đến mình? Hạnh phúc này, hạnh phúc từ công việc này là ở đâu? Hoặc là cái điều lấn cấn các bạn đang ở đây Như thấy các bạn tụ 1 ở trong tụ 1 không? Cái điều lấn cấn các bạn là các bạn không có dám buông bỏ cái vật chất hiện tại á. Các bạn vẫn đang níu giữ cái có thể là công việc, hoặc là cái công việc đó nó sẽ đem lại tiền về các bạn ha, nó đem lại cái lợi nhuận hoặc là tiền, cái income cho các bạn. Nên là nhiều khi các bạn lấn cấn một cái điều gì đó trong công việc, có thể là các bạn không muốn gặp khách hàng đó, các bạn không muốn hợp tác với cái người đó, hoặc là với những cái bạn mà tarot reader hoặc là healer, hoặc là một số người làm về mặt năng lượng đó, các bạn cảm thấy là các bạn không muốn
đọc cho khách đó, đọc bài cho khách đó hoặc là như thế nào, nhưng mà cái điều mà nó lấn cấn một chút xíu thôi các bạn, cái việc mà lấn cấn á, cái nickel á, cái nickel link của các bạn á, mà tự nhiên nó cứ cảm thấy là trong lòng mình cảm thấy khó chịu, hoặc là mình cảm thấy uncomfortable hay là unsafe với bất kỳ một cái gì đó là gọi là một cái là lấn cấn. Nó rất là nhỏ và thật sự là mình phải rất là để ý. Nó đến từ cái feelings của các bạn á, chứ nó không phải đến từ trực giác đâu. Nên là thật sự để ý lắm và lắng nghe nó lắm thì mình mới bắt đầu để ý được về cái điều đó. Và nó giống như là một cái có thể là một cái red flag, hoặc là một cái sự nhắc nhở bản thân mình coi là mình có nên làm điều đó hay không, mình có đang đi đúng hướng hay không. Thì đây như thấy là có một số bạn kiểu vẫn còn sợ cái việc mà cơm áo gạo tiền một chất, nên là không có dám từ chối cái lời mời đó, cái vị khách đó, hoặc kể cả trong tình bạn cũng vậy luôn á. Có một số bạn như thấy nha, ở trong mối quan hệ bạn bè hoặc là bất kể một cái mối quan hệ nào, đồng nghiệp cũng vậy, nói chung là mối quan hệ, có một cái điều gì đó mà các bạn đang cảm thấy là kiểu giống như là cái thí dụ chị như thấy là giống như có một bạn ở đó, bạn vô tình, có thể là người thân thiết hoặc là cái người mà bạn chơi lâu năm, mà người ta nói một cái câu gì đó làm cho bạn bị chưng hửng, hoặc là làm cho bạn nghĩ lại á. Ví dụ như ví dụ là bạn có một cái công việc đi, bạn làm công việc đó rất là lâu, bạn yêu thích việc đó rất là lâu, xong bạn quyết định mình từ bỏ đi, nhưng mà cái người mà thân nhất mà các bạn mà thương người đó, cái người đó nói lại cái câu đó, công việc đó bình thường gì đâu, nghĩa là một cái câu nhỏ xíu tự nhiên cái làm bạn bị hụt á, bị hụt hẫng bên trong, mà làm lớn cấn, là làm kiểu sao tự nhiên nói vậy. Nghĩa là cái điều đó làm cho bạn phải dừng lại suy nghĩ là cái lời nói hay là cái hành động của cái người đó đến nói đến bạn. Ở đây như thấy có một số bạn có thể là trong cái trái tim của các bạn, hoặc là trong cái trực giác lý trí các bạn á, nó đã nhắc nhở là hãy lựa chọn một trong hai á. Tại đây nó có lá The Chariot, thì đây như thấy cái năng lượng đây là có nghĩa là có một số bạn đã biết được là chắc là đã đến lúc mình phải lựa chọn một trong hai. Ở đây như thấy có một số bạn còn bị kiểm soát bởi mặt lý trí. Ở đây có thể là lý trí của bạn đó, hoặc là những cái người chơi chung, hoặc là cái người mà làm cho bạn bị lấn cấn á, bạn để ý, bạn cảm thấy là cái người đó hay kiểm soát lý trí của bạn, hay còn có một cái tên gọi khác là manipulate, có nghĩa là điều khiển tâm trí hay là thao túng lý trí đó. Thì cái tiếp người đó, cái dạng người đó, nó làm cho bạn bị lấn cấn. Có thể bây giờ nó vẫn có thể chưa xảy ra, có thể đến khoảng một thời gian sắp tới nữa, vô tình một cái sự kiện đó, hoặc là một lúc đó tự nhiên bạn từ từ bạn ngộ ra, bạn nhận ra, hoặc là từ từ bạn clear ra được cái vấn đề đó. Vừa mới nói xong nó ra được Tower luôn, thì đó là cái việc mà chắc chắn phải xảy ra, và cũng như là nó bất ngờ xảy ra. Hoặc một là bất ngờ xảy ra, hai là cái việc các bạn quyết định là không chơi với người đó nữa, không chơi với bạn đó nữa, không làm công việc đó nữa, không hợp tác với khách đó nữa, không xen khách đó nữa. Đó là một cái quyết định bất chợt luôn. Giống như ở phút 89, 59 vậy, ví dụ như 10 giờ là mình có hẹn với khách hay là có meeting đi, họp đó, tự nhiên ở phút đến 9 giờ 45 hoặc là 9 giờ 55 các bạn nhận ra là không, mình không muốn làm việc nữa, mình không muốn corporation hay là như thế nào nữa, cancel luôn. Đó là hai cái lớp nữa mà Nhi thấy hơn. Ở đây Nhi thấy cái thông điệp á, nó có một cái thông điệp trong đầu Nhi pop up lên đó, là các bạn hãy thật sự lắng nghe, các bạn hãy thật sự hãy nghĩ lại và nhớ lại, hãy review lại cái lúc nào mà trong lòng các bạn bị lấn cấn, cái nickel link các bạn vào thời điểm nào, vào những cái cột mốc nào. Nó không chắc chắn là ở hiện tại, nó có thể là đến từ những cái quá khứ trước, hoặc là những cái sự việc trước, hoặc là sắp tới đây. Các bạn có lá The Devil. Đây là một cái, thứ nhất là như thấy đây là một cái xiềng xích này, nó vẫn còn kìm hãm lại cái self-worth thực sự của các bạn, cái giá trị thực sự của bản thân các bạn, cái giá trị bản thân là
cái sự tỏa sáng các bạn, hoặc là chỉ đơn giản là cái con người thật các bạn nó vẫn còn đang phải bị xiềng xích bởi cái vòng lặp đó hoặc bởi cái Nicole đó. Và vì thế mà cái Nicole nó muốn nói với các bạn, cái sự lớn cấn nó muốn nói các bạn là đã đến lúc các bạn phải tháo cái xiềng xích đó ra, đã đến lúc các bạn phải cắt đứt cái sợi dây đó, cắt đứt cái xiềng xích đó để là chính mình, để thật sự thoải mái và freedom. Cái cảm giác khi mà các bạn lột mặt nạ, thì các bạn kiểu mà gọi là từ bỏ những cái điều mà nó trigger mình, hoặc là nó làm cho mình khó chịu, không có cảm thấy thoải mái á, nó thật sự rất là nhẹ nhàng luôn. Nó giống như là bạn được buông khỏi cái gánh nặng vậy. Ở đây như thấy nhiều về liên quan đến friendship, partnership, nói chung là cộng sự. Kể cả những cái bạn mà đi làm cũng vậy đó, có thể là nó liên quan đến cái người mà cộng sự, hoặc là cái người mà làm việc lâu năm, hoặc là đối tác lâu năm. Cái đó các bạn chọn tụi mình, cái sự lớn cứng trong lòng các bạn muốn nói với các bạn điều gì? Cái sự lớn cứng trong lòng các bạn muốn nói các bạn điều gì? Why is Nicole to call you? To call? It's calling to you. It's calling you. No. Oh yeah, các bạn có hai cái lá. Thứ nhất là The Hermit và Ace of Pentacles. Thì ở đây Nhi muốn nói, ở đây Nhi thấy á, có một cái thông điệp là một cái sự nhắc nhở các bạn phải nhìn, phải dừng lại, soi xét lại, nhìn nhận lại cái sự lấn cấn thực sự bên trong của mình. Thay vì các bạn bỏ qua nó, thay vì các bạn kiểu giống như là áp một cái gọi là thôi chắc người ta không phải vậy đâu, hoặc là chắc là cái ego của mình thôi, hoặc là cái shadow của mình thôi, chứ không phải là cái sự gì đâu. Nhưng mà đây là cái thời điểm các bạn hãy thật sự lắng nghe cái feeling của mình, hỏi chính bản thân mình. Quan trọng là cái feeling, cái cảm giác các bạn, để mà từ đó các bạn đưa ra cái quyết định của mình, để mà từ đó các bạn biết được là mình nên làm gì, mình nên cắt bỏ, buông bỏ mối quan hệ này, mình nên dừng lại, mình nên chuyển hướng. Bất kể một cái gì nó sẽ được pop up tiếp theo đó sau khi mà các bạn ngộ ra được cái điều đó. Và yên tâm ha, sau khi các bạn làm được cái điều này á, đây là một cái sự khởi đầu mới liên quan đến cái vấn đề vật chất. Thì mà các bạn đừng sợ, các bạn đừng có lo lắng cái việc mà mình không hợp tác nữa, mình không làm việc nữa, hay mình không chơi chung nữa. Thì cái nguồn tiền hoặc là cái sự hưng thịnh nó không vào. Tại vì đương nhiên là mình mất đi một cái khoản, có thể là cái người bạn đó luôn luôn giúp đỡ mình, luôn luôn support mình, hoặc là cái mình mất đi một cái đối tác thì mình mất khoảng một món tiền rất là lớn đi. Nhưng mà đừng lo lắng, một cái món tiền khác, một cái dòng tiền khác, một cái sự hưng thịnh khác, nó sẽ chảy về với các bạn. Nghĩa là cái potential, nhiều cái hướng đi mới, nhiều cái opportunity, những cái cơ hội mới nó sẽ đến với các bạn mà các bạn chưa nhìn ra. Nhiều khi những chính cái sự mà kìm hãm các bạn vậy á, cái sự mà nó bó buộc các bạn, nó ego các bạn vậy á, nó đã làm block đi những cái potential khác. Và đương nhiên là nó sẽ chặn luôn cả cái khả năng của bản thân các bạn luôn á. Nghĩa là có thể là các bạn cứ mãi mãi bị phụ thuộc, hay là các bạn mãi mãi bị chạy theo đồng tiền, các bạn cứ bị ego power, là các bạn cứ safe trong cái vùng safe zone của mình á. Các bạn không dám đứng lên, là các bạn không dám bỏ đi á. Thì nhưng mà khi mà các bạn làm được cái điều đó, các bạn respect cái feeling đó của mình, respect cái Nicole feeling của mình, thì cái empower các bạn tự động nó sẽ trỗi dậy. Các bạn tự nhiên cảm thấy dũng cảm hơn, mạnh mẽ hơn. Lúc đó các bạn không sợ gì nữa hết trơn á. Thì cái đó là cảm giác mà Nhi đã trải qua rồi ha. Thêm một lá nữa thôi thì Nhi sẽ qua phần xin lỗi, nữa qua phần Oracle nhé. Rút kinh nghiệm cái clip mà không học tập thì từ những cái clip này trở đi Nhi sẽ cố gắng thật là ngắn gọn, xúc tích, mỗi tụ khoảng chừng 20-25 phút thôi. Vì làm nhiều quá tí nữa Nhi cũng rất là mệt đó. Yeah. Và các bạn sẽ gọi là, thứ nhất ở đây Nhi thấy là lột bỏ cái mặt nạ của mình đi. Các bạn, con người cũ các bạn, cái version cũ các bạn nó không còn nữa, mà nó sẽ là một cái version hoàn toàn khác biệt, một cái version hoàn toàn mới mẻ hơn, powerful hơn.
các bạn cảm thấy nó freedom hơn, đặc biệt là cái quan trọng nhất là cái feeling freedom, nó sự tự do, thì các bạn không còn cái sự kiểm soát, control. Cái lá The Devil này nó cũng có mang ý nghĩa là control, kiểm soát nữa. Và nó còn có mang một cái nữa, có thể là những cái tham mà từ kiếp trước các bạn phải học, các bạn phải giải quyết trong kiếp này, đặc biệt là trong cái một mình này. Và một cái nữa là nó có thể là cái pattern của các bạn á, nghĩa là những cái vòng lặp lại á, mà các bạn cứ nghĩ là mình đã trải qua rồi, mình học rồi, nhưng thật ra không. Tại vì nó sẽ càng ngày càng bóc tách sâu hơn nữa. Và khi mà các bạn làm được cái điều đó thì như thấy, như nói nãy á, là một cái dòng tiền mới, những cái nguồn hưng thịnh mới nó bắt đầu về với các bạn, những cái ý tưởng mới, những inspiration mới, những khách hàng mới nó sẽ đến với các bạn. Và những cái điều đó nó ở đây như thấy là nó thuộc về mặt vật chất. Tại đây thấy tụ một các bạn có vẻ như là sợ về phần vật chất khá là nhiều á, nó là các bạn kiểu như là các bạn cảm thấy là cái người bạn đó giúp đỡ mình rất là nhiều ở những lúc mình khó khăn, đã chơi với nhau rất là lâu, bây giờ mình nghỉ chơi thì liệu là mình có bị gọi là không sống không tình nghĩa hoặc là như thế không. Có nghĩa là các bạn bị cái sợ cái tiền bạc á, những cái gì người ta đã giúp mình bằng cái tiền bạc á, nên là các bạn bị lo lắng điều đó. Mặc dù nhiều khi các bạn chơi rồi đó, các bạn thấy khó chịu nha, nhiều khi các bạn cảm thấy không có vui vẻ, không thoải mái để share những cái chuyện của mình, hoặc chỉ đơn giản là bạn cảm thấy cái người đó nó không cùng tần số với mình, nó không cùng chặng đường với mình, những cái điều mình nói ra họ không có hiểu. Thật ra không chắc ai được hết, tại vì ở đây mỗi một người đều có một cái chặng đường riêng, mỗi một người đều có một cái tần số riêng, và mỗi một người đều có một cái tầm nhìn riêng, cái vision riêng đó, một cái cách nhìn thế giới, một cái gọi là cái góc nhìn nhân sinh quan, hoặc là cái gì ta, nãy nghĩ trong đầu cái gì mà quên tiêu coi nè, cái trực quan hả? Cái trực quan á nó sẽ khác nhau, nên là ở đây không phải lỗi của ai hết các bạn. Và đừng có blaming yourself, có nghĩa là đây lỗi của mình hay là gì đó, không. Có thể lúc đầu các bạn vẫn sẽ hơi bị cảm thấy có lỗi này, bị ego này, bị shadow, nhưng mà hãy nhớ rằng tất cả những cái điều này xảy ra nó để phục vụ cho cái hành trình của các bạn, để các bạn đi đúng trên con đường của mình, để các bạn thật sự là chính, đi tìm lại thật sự cái bản thân mình thật sự là ai, cái ngọn lửa bên trong mình là như thế nào, và đặc biệt là nó giải phóng được cái linh hồn của các bạn. Ok, các bạn bây giờ đi sẽ đến cái phòng la hen, nói nhiều quá mất công lan man với mọi người. Tại một khi mà chạy bài channel Linh đó, nói chắc 3-4 tiếng cũng được, giận chứ nói 1 tiếng muốn xỉu rồi. Ok, vừa mới chạy ra các bạn thấy không? So family và break the chain. Break the chain có nghĩa là cái như nói nãy á, tháo bỏ xiềng xích, đập đổ những cái xiềng xích, những cái móc nối, những cái sợi dây nó kìm hãm bạn lại. Ok, kết thúc các bạn. Một cái điều lớn cứng gì đấy, cái điều lớn cứng bên trong các bạn muốn nói các bạn điều gì, cái điều lớn cứng bên trong các bạn muốn nói các bạn điều gì. What is niggling cold? Ôi dồi ôi, đây là cái lá ý muốn nói rằng tất cả những cái mọi thứ nó sẽ được mở ra, và khi mà những cái sự thật nó mở ra, khi các bạn review, các bạn nhìn được tất cả những sự thật nè, những cái mặt nạ các bạn lột xuống, các bạn tháo ra những cái niggling, bạn release á, thì khi đó mới thật sự là các bạn, khi đó các bạn mới cảm thấy thật sự là back to my home. Home ở đây là cái trái tim các bạn, là cái bên trong các bạn. Và có cái ranh giới giữa cái ranh giới để mà bạn biết được đây là niggling của mình hay là cái ego của mình nó nói á, thật ra ranh giới rất là mỏng manh, nên như mới nói cái feelings á, cái cảm giác của bạn nó rất là quan trọng. Cái đó các bạn chọn được một điều lớn cứng trong lòng các bạn mới nói các bạn điều gì. Thấy chưa, vừa mới nói là các bạn là critics, và cái này nghĩa là answer the call, nghĩa là cái linh hồn các bạn
nó đang yêu cầu các bạn phải đáp lại cái niggling đó, đáp lại cái lời lấn cấn đó. Cái giống như là tự nhiên tao cho mày cái thông điệp lấn cấn rồi đó, tự nhiên giờ mày trả lời đi, mày thấy sao, mày muốn như thế nào, mày muốn chơi tiếp hay là mày muốn nghỉ hay mày muốn làm việc không. Cái kiểu như là nó đã báo thì các bạn biết một cái tín hiệu là đó không phải là một cái con đường đúng đắn, đó không phải là một cái lựa chọn đúng đắn. Thì bây giờ nó đang nói là hãy trả lời cái lời cái thông điệp đó, trả lời cái call đó. Nó gọi điện thoại đến cho bạn, kêu alo alo, có nghe cái niggling của tao không, trả lời đi. Ý là vậy đó mọi người. Cái lá critics này, how are you being called to step up and lead, ý nó muốn nói là cái điều bạn được gọi để mà step up và lead, nghĩa là bạn được gọi để đi tiếp nữa, đi lên nữa. Step up là đi lên nữa, và được dẫn bởi cái gì, bởi như thế nào. Vài lá trong bộ này nhé. Goddess Guidance. Nếu như mà các bạn chưa nhận thấy bất kỳ một cái điều gì thì có thể đây là một cái thông điệp sắp tới, có thể các bạn sẽ nhận được. Nên là chỉ cần nhớ cái niggling, cái sự lớn cứng trong lòng mình, cái cảm giác có thể nó rất là những cái tác động đó nó rất là nhỏ nha. Chỉ một câu nói là một cái tin nhắn, hoặc là một cái điều gì đó rất là nhỏ, hay là chỉ cái ánh nhìn hoặc là nụ cười, tất cả nó rất là nhỏ nhắn, nhưng mà nó sẽ báo hiệu tự nhiên trong lòng bạn mình nó khó chịu á. Đó là cái niggling các bạn. Yeah. Các bạn có the arts, có nghĩa là hãy express yourself, hãy bày tỏ hay là chứng tỏ, không chứng tỏ nha, nghĩa là cái bộc lộ ra, thổ lộ ra cái bản thân của các bạn thông qua những cái hoạt động sáng tạo, nghệ thuật nè, đó trong đó có ca hát, múa, viết, vẽ vời, nhảy múa, tất cả các thứ liên quan đến nghệ thuật. Rồi các bạn có inner goddess, cái awaken the goddess, có nghĩa là cái goddess mà được thức tỉnh, được awake ở within you, là ở bên trong các bạn á, nó thông qua cái việc mà nhảy nhót nè, thông qua cái việc self care nè, và thông qua cái việc mà bạn appreciate, bạn trân trọng những cái linh thiêng thuộc về mình, những cái linh thiêng, những cái linh thiêng của mình. Nhưng không biết nó diễn tả nó làm sao cho hiểu, nhưng mà ở đây có vẻ như là cái thông điệp được thôi thúc là các bạn hãy làm cái điều gì đó liên quan đến nghệ thuật, hoạt động nghệ thuật, nhảy múa, ca hát, vẽ vời, để từ đó các bạn ngộ ra được, nhận ra được, các bạn clear ra được cái vấn đề của mình, các bạn bộc lộ được cái vấn đề của mình ha. Vài lá trong bộ Life Purpose nhé. Life Purpose. Ok. Cái đó các bạn chọn từ 1. Thông điệp thì các bạn chọn từ 1. Điều lớn cấn trong lòng, các bạn chọn từ 1. Muốn nói với các bạn điều gì, sự lớn cấn trong lòng, các bạn chọn từ 1. Các bạn điều gì. Tụ 1 này có vẻ như là hầu hết mọi người làm nghệ thuật ha, hoặc là các bạn có khiếu về nghệ thuật, các bạn thích nghệ thuật, tại vì nó lại ra một cái lá artist nè. Và cái lá light and love. Cái lá light and love em muốn nói là cái mục đích của các bạn là đem cái sự divine healing light, có nghĩa là cái ánh sáng chữa lành một cách thiêng liêng và tình yêu đến cho cái trái đất này, cái thế giới này. Artist là engaging in artist activity is benefit. Tự nhiên đọc tiếng Anh dữ trời. Engaging in artist thì có nghĩa là cái việc các bạn kết hôn, các bạn đính hôn, các bạn engage với những cái hoạt động mang tính nghệ thuật, nó là một cái lợi ích beneficial, không biết nữa, đọc bậy lại gì đến với cái nghề nghiệp của các bạn và những cái lĩnh vực khác nữa. Thì ở đây như thấy một cái thông điệp được nhắc nhở trong cái tụ 1 này nữa là các bạn đang làm nghệ thuật, đặc biệt là thơ, nhạc, những cái ngôn ngữ, những cái nội dung content, kể cả truyền thông luôn ha, communication, truyền thông mà nó mang tính, nghĩa là nó mang tính ảnh hưởng đến cộng đồng của mình đó. Thì ở đây á, nghĩ có một thông điệp được nhắc là hãy
hãy đặt cái intention của mình vô, hãy nhìn lại xem coi là hiện tại mình đi đúng đường hay chưa. Cái mục đích mình viết cái bài báo này, cái mục đích mình sáng tác cái bài hát này, cái nội dung này nó muốn truyền tải thông điệp gì? Nó muốn truyền tải đến thông điệp mang tính chữa lành hay là như thế nào? Hay là nó đang đi sai hướng? Hay là mình chỉ làm những công việc này chỉ vì là tiền thôi? Hay là mình chỉ làm những cái công việc này chỉ vì mục đích cơm áo gạo tiền, hoặc là chỉ mục đích phục vụ cho cái ego của mình mà mình đã quên đi cái intention của mình thực sự ngay từ lúc ban đầu mình đặt chân vô rồi. Đó là cái mà thông điệp mà Nhi nhìn thấy. Ok, cảm ơn các bạn đã chọn tụi 1. Nhi sẽ kết thúc tụi 1 tại đây. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của Nhi. Cảm ơn các bạn đã like, subscribe và donate cho Nhi. Ok, xin chào các hẹn tạm biệt các bạn. Tụi 1 ha, mình sẽ gặp lại ở video kế tiếp. Thank you, goodbye. Xin chào các bạn chọn tụ 2. Các bạn chọn tụ 2 là các bạn chọn giá này đúng không? Đây lại cái giá màu trắng đúng không mọi người? Nhi nhớ vậy á. Ok, Nhi sẽ để ở đây ha. Xin chào các bạn chọn tụ 2. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh and Healing Journey của Nhi. Rất cảm ơn mọi người đã ủng hộ cho kênh của Nhi, đặc biệt là cái clip vừa rồi khi mà clip trải bài tình cảm nhí nhố với Chi. Mọi người đã rất là yêu thích và gửi những cái lời comment rất là dễ thương đáng yêu. Chúng ta sẽ quay lại với chủ đề trải bài ngày hôm nay, đó là cái sự lớn cấn trong lòng các bạn. Cái điều lớn cấn trong lòng các bạn muốn nói gì với các bạn, thì cái đó tiếng Anh đó, cái sự lớn cấn trong lòng các bạn tiếng Anh đó nó gọi là nickel, gọi là nickeling. Thì what is nickeling calling to you? Ui, sorry mọi người, Nhi đang đốt shit một xíu rồi. Thì nói sơ về cái vấn đề này. Tại sao Nhi làm chủ đề này? Tại vì Nhi cũng mới vừa trải qua và Nhi có quan sát được. Và hiện tại nó đang ở trong kỳ Scorpio mọi người, Scorpio season. Mùa quả cạp. Thì đó là cái mùa mà mọi người sẽ được review, nghĩa là được unfold review, được lộ ra những cái sự thật, những cái điều bí mật mà đó giờ mình không nhìn thấy. Hoặc đó nó không phải là những cái điều đến từ bên ngoài như là cái sự lừa dối của ai đó hay là cái sự gì đâu, mà nhiều khi nó thật sự đến từ bên trong của mình nhiều hơn. Họ ra không phải nhầm, hai cái đó luôn nha mọi người. Nghĩa là có thể đến từ bên ngoài một người nào đó, hoặc là đến từ bên trong của mình, từ cái cảm nhận bên trong của mình, để cho mình nhận ra được là đó là cái niềm tin cũ của mình, đó là những cái mà mình vẫn còn vướng víu, đó là những cái mình còn bám vô rồi nọ các kiểu. Ok, tiếp nó các bạn chọn tụ 2. Cái đó các bạn chọn tụ 2 thông điệp. Các bạn chọn tụ 2 cái điều lớn cấn trong lòng các bạn. Tụ 2 muốn nói điều gì? Sự lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ 2 nói điều gì? Mọi người, tại vì nhiều khi Nhi vừa nói, Nhi vừa được pop up trong đầu cái thông tin đó, nên là nhiều khi Nhi nói tầm bậy, ý là nói cái tào lao á mọi người, nghĩa là sai chữ nên mọi người bỏ qua nha. Thì ở tụ 2 này Nhi thấy đa số các bạn còn trẻ lắm. Các bạn có thể các bạn còn cấp 2 nữa, để có các bạn cấp 2 nữa hay sao á. Rồi còn thấy cơm trắng với lại chuối, một trái chuối, hoặc là cơm trắng. Có thể là các bạn đang ăn cơm, đang trong lúc mình đang coi cái clip này, hoặc là một số bạn đang thích chuối hay là không thích gì đó. Và Nhi thấy cái chữ pop up đầu tiên khi mà Nhi xào bài đó là gia đình. Có nghĩa là cái sự lớn cấn này nó có thể xuất phát từ gia đình, một số bạn thôi ha, không nhất thiết là phải tất cả các bạn trong cái tụ này. Chúng ta chỉ đón nhận những thông điệp mà liên quan đến mình, claim những cái thông điệp nào khớp với năng lượng của mình. Rồi, sorry các bạn, Nhi đang ngồi ở ngoài hành lang á, nếu mà nó có ồn hay là có những cái tiếng động lạ thì mọi người thông cảm nhé. Tiếng động nó đến từ hàng xóm và bên ngoài mọi người. Hy vọng là cái tiếng nói này nó đủ để cho các bạn nghe ha. Mới giờ thấy hình ảnh rau muống nữa, có lẽ là chắc tụi này thích ăn rau muống ha.
thích ăn cơm nhà, hoặc là cái sự lấn cấn gì đó nó xuất phát từ cái bữa cơm nhà của các bạn. Có thể là trong cái thời thơ ấu quá khứ, hoặc là trong cái mới dạo gần đây. Các bạn chọn sự lấn cấn, các bạn chọn tụ. Xin lỗi, kết nối, các bạn chọn tụ 2. Có bị điên không? Có bị điên chưa? Sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ 2. Muốn nói gì với các bạn? Sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ 2. Muốn nói gì các bạn? Như thấy cái tụ này các bạn thích cây xanh ha. Nãy giờ cứ nhìn thấy hình ảnh cây xanh rất là nhiều, rừng xanh, các bạn thích cây lắm. Hoặc là kể cả các bạn trồng rất là nhiều cây trong nhà luôn á. Và các bạn thích ăn rau nữa, Điều lấn cấn trong lòng các bạn tụ 2 muốn nói điều gì các bạn? Điều lấn cấn trong lòng tụ 2 các bạn muốn nói điều gì? Sự lấn cấn trong lòng tụ 2 các bạn nói điều gì các bạn? Kết nối, các bạn chọn tụ 2. Sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ 2 muốn nói điều gì các bạn? Ôi trời ơi. Ở đây như thấy các bạn chọn tụ 2 có thể là đa số vẫn còn trong vòng tay của gia đình, vẫn còn trong sự chăm sóc, take care của bố mẹ. Ở đây như thấy các bạn vẫn còn nằm dưới sự kiểm soát của bố mẹ, đặc biệt là liên quan đến cả vấn đề tài chính, và liên quan đến cả những cái sự tự do liên quan đến mặt năng lượng di chuyển nữa. Thế là không phải bạn muốn đi đâu đi, không phải bạn muốn làm gì làm, và cái tiền các bạn đang có, cái tiền các bạn đang xài á, nó còn có thể là phụ thuộc ba mẹ nữa. Và ở đây như thấy nha, ba mẹ các bạn á, hoặc là một số bạn ở đây nói chung chung thôi ha, thông điệp tổng quan nên là mọi người nhận thông điệp liên quan của mình thôi. Đây như thấy một số bạn mặc dù có thể là lớn rồi, nhưng mà đối với ba mẹ các bạn đó, các bạn cũng nhỏ lắm. Nghĩa là dù bạn đã lớn, bạn đã đi làm kiếm tiền, bạn có thể là đã có gia đình hoặc là chưa có gia đình gì đó, nhưng mà bố mẹ lúc nào cũng nghĩ đầu óc của các bạn nó còn nhỏ lắm, cái tầm nhìn các bạn nó còn nhỏ lắm. Nghĩa là ở đây thấy bố mẹ các bạn không có tin tưởng vô cái khả năng của các bạn á. Nên là ở đây như giờ vào ốc thông tin là nên là nhiều khi cái sự niggling có nghĩa là nhiều khi các bạn không có muốn nói ra cái điều đó cho bố mẹ biết, nghĩa là bố mẹ đừng có coi con như con nít nữa, hay là bố mẹ đừng có nghĩ con còn nhỏ nữa, hay là bố mẹ đừng nghĩ là con chưa đủ lớn, chưa trưởng thành. Nhiều khi các bạn không dám nói ra cái điều đó với bố mẹ mình ấy. Nhưng mà cái việc mà bố mẹ cứ coi bạn, hoặc là luôn luôn nói những cái điều hoặc là hành xử với các bạn như là những cái người mà còn nhỏ, như các bạn lúc còn nhỏ, cái điều đó khiến các bạn khó chịu, nhưng mà các bạn cứ bỏ qua nó, các bạn không dám express nó ra. Có thể là vì các bạn sợ bố mẹ buồn nè, hoặc là vì các bạn sợ bố mẹ bị tổn thương nè, hoặc là vì các bạn sợ là nói vậy xong nhiều khi không được cho tiền ví dụ thôi ha. Thì đó là cái đầu tiên như thấy. Nên ở đây như thấy có một số bạn nha, trong tụ 2 này các bạn muốn bỏ nhà đi nhầm, kiểu các bạn không muốn nằm ở trong sự bó buộc của gia đình nữa, các bạn không muốn được sự chăm sóc của bố mẹ nữa, kiểu vậy đó. Trong thâm tâm các bạn muốn là mình có nên bước đi hay không, mình có nên không phụ thuộc ba mẹ nữa không, mình có nên ở nhà bố mẹ nữa không. Ok, thì ở đây Nhi thấy luôn là sắp tới, ở đây số 21, vào ngày 21 hoặc là 21 tuần nữa, chắc là không có 21 tháng đâu ha, nhầm, không có tháng 21 đâu ha, 21 tuần nữa, hoặc là vào ngày 21 gì đó. Số 8, số 9 đó là những số 7, 8, 9 là những số Nhi thấy. 7, 8, 9 có thể là lớp 7, lớp 8, lớp 9, hoặc là 7, 8, 9 tháng nữa, là 7, 8, 9 tuần nữa, hay là ngày nữa gì đó. Bất kỳ cái gì thì như thế là có vẻ như là các bạn sẽ có một quyết định là có thể là bước đi, hoặc là một cái quyết định là kết thúc những cái việc mà mình được bao bọc
mình được bao bọc, mình được che chở, mình luôn luôn được bị bố mẹ hiểu lầm là vẫn còn nhỏ. Mình luôn luôn ở đây Nhi không thấy cái sự mà không công nhận nha mọi người. Không phải bố mẹ không công nhận đâu, tại vì bố mẹ thương các bạn lắm á. Bố mẹ thương các bạn nên là đối với họ bạn lúc nào cũng còn nít á. Và dù bạn có lớn hơn nữa thì họ luôn luôn coi bạn là con nít, và có thể là nhiều khi bạn ở gia đình á, ở chung bố mẹ á, bạn không bộc lộ ra cái cá tính thật sự của mình, bạn không bộc lộ ra cái con người thật sự của mình, những cái khả năng mình làm được, những cái tài năng của mình làm được, mà bạn cứ im á. Nên vì thế mà giống như là bố mẹ nói những cái câu làm bạn rất là có là tự ái, dùng từ tự ái hoặc là kiểu khó chịu, nhột nhột á. Đó là những cái nickling đó mọi người. Thì đây Nhi thấy là các bạn sẽ có thể là quyết định là ok, bước đi đó, hoặc là nói ra những cái điều đó cho bố mẹ biết. Và sau đó nha, Nhi thấy có một cái sự thay đổi về mặt tiền bạc. Và trước khi mà các bạn thay đổi về mặt tiền bạc á, tài chính á, thì đây Nhi thấy là khi mà các bạn nói được điều đó rồi á, khi mà các bạn quyết định được cái hành động đó tiếp theo của mình, cái next step của mình, các bạn làm được cái điều đó rồi á, tự nhiên các bạn cảm thấy trở nên quyền lực phải luôn. Các bạn trở nên powerful, các bạn trở nên cũng như là cái sự sáng tạo, hay là kiểu như các bạn được giống như nhà chị Tâm cách dễ hiểu thôi, bố mẹ ngày nào cũng bắt các bạn mặc cái bộ áo cũ đó, ngày nào cũng bắt một cái áo khoác đó, và bạn phải chịu đựng cái áo khoác cũ đó. Nhưng mà bố mẹ không biết là đằng sau cái áo khoác cũ đó là bạn đã tự mua cho mình, bạn đã tự kiếm tiền mua cho mình một cái áo khoác nó rất là sáng đẹp, nó rất là gọi là rực rỡ. Nên khi là bạn tháo cái đó là cái lúc mà cảm giác các bạn tháo được cái áo khoác cũ đó ra, và nó hiện lên cái áo khoác thật sự thuộc về bạn, cái áo khoác của chính các bạn tự mua, cái áo khoác của chính các bạn tự tạo nên, chứ nó không phải là cái áo khoác mà bố mẹ cứ nhìn thấy cái áo khoác cũ đó nữa. Đó, ý là Nhi muốn nói một cái sự dễ hiểu, tại vì các bạn có lá Magician. Cái lá Magician thì nó rất là powerful hơn, có nghĩa là bạn làm cái gì cũng được. Và ở đây cái năng lượng mà ở trong tụ hai là Nhi thấy á, là cái điều mà các bạn sẽ bộc lộ ra cho bố mẹ thấy thực sự mình tài năng như thế nào, mình giỏi như thế nào, mình đã đi xa như thế nào, mình đã trưởng thành như thế nào. Và ở đây Nhi thấy tình hình tài chính các bạn có thay đổi, nó thật luôn. Tài chính thay đổi ở đây Nhi thấy cả hai hướng luôn, kể cả tiêu cực lẫn tích cực. Có nghĩa là có thể là một số bạn sẽ kiểu cảm thấy là bị mất sự chu cấp của bố mẹ, hoặc là một số bạn sẽ thay đổi, có nghĩa là có một cái nguồn tiền khác vào, có những cái potential khác vào. Đó là cái Nhi thấy. Và ở đây một số bạn ha, tiếp tục lại ra số 7 nữa này. Một số bạn thôi ở đây chứ Nhi không thấy hầu hết. Một số bạn ở tụ 2 này á, các bạn đang sống trong cái suy nghĩ của mình khá là nhiều, các bạn đang sống trong cái đầu óc của mình khá là nhiều, có nhiều việc các bạn phải suy nghĩ đó. Và nó đang trong giai đoạn là các bạn phải lựa chọn một trong hai, nhưng mà các bạn vẫn chưa lựa chọn được đó. Các bạn vẫn đang rất là lấn cấn, chưa biết lựa chọn được. Thì ở đây Nhi nói, ở đây có không để Nhi nói, các bạn muốn lựa chọn được á, các bạn muốn thấy được cái điều gì mà mình nên đi á, nên bước tiếp theo nên chọn á, đó là các bạn hãy tháo cái băng mà đang che mắt che tai các bạn đi, và tháo đi hết những cái mà nó đang kìm kẹp, nó ép, nó gọi là kìm kẹp các bạn trong một cái khuôn khổ. Giống như là nếu như các bạn cứ nghe những cái lời nói áp với các bạn là áp một cái điều gì đó lên các bạn, thì mà các bạn cứ nghĩ là đó là những cái điều mọi người nói đúng về mình, hay là đó là chính là mình. Nó kiểu giống như là đừng có để thế giới, hay đừng để mọi người organize bạn, có nghĩa là thiết lập bạn, set bạn theo một cái khuôn khổ của họ muốn, mà chính bản thân các bạn phải là người set nên cái khuôn khổ. Các bạn là phải là người tạo nên cái bản thể của mình, chứ không phải là thế giới, phải là mọi người. Đó, thì ở đây như thế, nếu các bạn mà muốn tìm được cái hướng đi, nhìn được cái hướng đi, thì các bạn phải tháo bịt mắt mình xuống thôi, phải mở mắt, phải tháo bịt mắt ra. Đừng có nghe và đừng có nhắm mắt lại nghe những cái điều mà mọi người, hay là những cái hẳn là mọi người nói áp lên các bạn. Các bạn phải tháo mắt, tháo những cái tiếng nói đó, những cái năng lượng, những cái sự che phủ đó, để mà nghe cái tiếng nói bên trong của mình, để mà nhìn thấy sự thật. Bạn chọn tụ hai, cái điều niggling, cái sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ hai.
muốn nói các bạn điều gì? Cái sự lớn cứng trong đầu các bạn chọn tụ hai muốn nói các bạn điều gì? Ok, ở đây như thấy quay về các bạn mà có ở trong cái gia đình đó, có thể là một số bạn bố mẹ đang bắt ép các bạn đi du học, hoặc là bố mẹ các bạn đang mong chờ các bạn đi du học ha. Đang mong chờ các bạn đi du học, nghĩa là một cái plan để các bạn đi du học rồi đó. Nhưng có thể các bạn không thích, các bạn không muốn, nhưng mà các bạn không dám nói ra, kiểu như vậy. Các bạn sợ một cái điều gì đó, các bạn không dám nói ra. Có thể là nhiều bạn kêu là con không muốn đi du học, hoặc là con không muốn học cái ngành này, như vậy á. Yeah. Cũng như tụ một nó cũng lại ra The Tower, có nghĩa là cái sự việc này, cái điều này nó chắc chắn nó sẽ diễn ra, nó sẽ xảy ra, nó sẽ unfold ra ha. Cái điều này nó sẽ được review, được mở ra để các bạn nhìn dần thấy được những cái thật sự thuộc về mình, những cái thật sự phục vụ cho cái chặng đường của các bạn, đúng đắn với cái hướng đi các bạn, những cái kể cả những mối quan hệ, những con người nó phải đồng, gọi là cùng tần số, và nó đồng hành được cùng với bạn. Còn nếu mà những cái điều đó nó không phục vụ, nó không còn phục vụ cho cái hành trình đó, mọi người không còn hiểu nữa, thì bạn vẫn có thể tiếp tục bước đi cái hành trình này một mình mà. Không có sao cả, đừng lo lắng. Tất cả đều là những cái bài test và những cái bài học, và hãy yên tâm là những cái việc mà xảy ra như vậy á, tất cả nó chỉ là phục vụ cho cái hành trình phát triển linh hồn các bạn, phục vụ cho cái hành trình phát triển tâm linh, cũng như là chữa lành, bóc tách đi những cái pattern của các bạn, những cái vòng lặp của các bạn, những cái mà có thể là từ kiếp trước luôn, những cái karma từ kiếp trước, những cái bài học kiếp trước bạn chưa học thì đến bây giờ kiếp này, thì đây là cái khoảng giai đoạn thời gian, cái một mình mà nó đang phải được nhắc nhở, được các bạn giải quyết. Ok, mình sẽ đến với Oracle. Sự lớn cấn trong lòng. Có vẻ tụ hai này thích hoa hồng nữa ha, thì như thế là đánh hoa hồng. Điều lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ hai muốn nói gì các bạn có water của mình. Ý này là sao? Ý muốn nói rằng đó, thứ nhất, cái việc mà các bạn có thể là một số bạn đang bị thiếu cái sự mạnh mẽ, cái inner strength, cái nội lực, nên đây là lúc mà vũ trụ sẽ đưa cho bạn những cái bài học để mà các bạn phải học những bài học mà mình phải bước đi một cách mạnh mẽ, mình bước đi một mình chiến đấu một mình. Nhưng mà hãy tin rằng các bạn là water woman. Và đây lại tiếp tục một câu hỏi nữa là mọi người, have you answered your deepest calling, có nghĩa là mày đã từng trả lời cái câu hỏi sâu sắc bên trong lòng mày chưa? Sorry mọi người, chú hàng xóm nói gì lớn quá hết hồn hết vía luôn á. Đó, ý là cái lá này muốn nói là mày đã từng trả lời lại cái điều sâu sắc trong lòng mày chưa? Đó, một cái lời nhắc nhở, kiểu giống như cái warrior của các bạn á, cái chiến binh trong lòng các bạn, nó cũng đang cầm kiếm ở, đang kiểu hỏi các bạn, và nó cũng đang sẵn sàng để đứng lên rồi đó. Quan trọng là các bạn có align với nó, có nghĩa là có hợp nhất với nó hay không thôi. Điều lớn cấn trong lòng của các bạn chọn tụ hai muốn nói gì các bạn chọn? Điều lớn cấn của các bạn, điều lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ hai muốn nói gì các bạn chọn hai? Yeah, mới vừa nói cái rose một cái là ra cái lá, ui rồi, ra cái lá này. Sisterhood of Roses, Beauty and Devotion, Greatest Mystic Teacher. Cái lá này ý muốn nói rằng những cái cống hiến các bạn, những cái sắc đẹp các bạn, tất cả những cái điều các bạn được gửi đến để học á, để làm á, những cái quyết định các bạn để các bạn đi trên hành trình này, dù có một mình hay là có đồng hành cùng ai chăng nữa, và đặc biệt là mỗi một người đều có một cái chặng đường riêng phát triển đó. Tất cả những cái điều đó sẽ đến với các bạn, tất cả những cái điều các bạn học đó là chỉ là để phục vụ cho bản thân các bạn và để phục vụ cho cộng đồng trên trái đất này nữa. Đó, nghĩa là có một số bạn có thể trong cái tụ này là về healer nè, tarot reader nè, những người coach nữa, đặc biệt là dạy tarot nè, dạy reiki, dạy sao healing, kiểu như vậy á.
là những người thầy giáo, teacher, ở đây có tại teacher nữa. Thì những cái điều các bạn buộc phải trải qua, các bạn phải làm, các bạn phải đi á, nó là mục đích để mà phục vụ cho cái chặng đường của mình, hành trình của mình, để mà mình có thể truyền đạt lại, mình truyền dạy lại, mình gọi là mình truyền đạt, dạy bảo, dẫn dắt, dẫn dắt thì nghĩ chữ gai trong đầu mà không biết, dẫn dắt cái thế hệ tiếp theo, những cái người trẻ hơn mình. Ok, các bạn có you are already doing it. Cái lá này dĩ nhiên có hai ý nghĩa nào. Có nghĩa là cái sự lấn cấn trong lòng các bạn này nó đã có rồi á, mà các bạn phớt lờ nó, là các bạn không để ý nó thôi, là nó đã nigger các bạn mấy lần rồi, nhiều lần rồi, cứ được các bạn cứ bỏ nó qua thôi. Nên là hãy stop overthinking, mà bây giờ hãy action thôi, hãy đối mặt với cái sự thật đó và respect cái đối mặt với cái feeling, cái sự lấn cấn đó của mình, respect cái sự lấn cấn đó của mình và phải đưa ra quyết định. You are already doing it, là bạn đã bị ở đây cái lá này ra có nghĩa là bạn đã bị lấn cấn mấy lần rồi đó, nhưng có điều bạn cứ phớt lờ thôi, bạn cứ nghĩ là thôi chắc là không có gì đâu, hay là mình vẫn cứ bỏ qua thôi, hay là mình cứ im lặng thôi, mình cứ vẫn giữ mối quan hệ này, mình vẫn cứ không nói ra, mình không muốn làm tổn thương ai. Thật ra thì tất cả ở đây không có lỗi của ai cả, và mỗi người đều có một cái hành trình riêng, mỗi người đều có góc nhìn riêng, mỗi người đều có một cái vision riêng, và đặc biệt mỗi người đều có một cái tần số rung động mà khác nhau, và cái sự phát triển về mặt linh hồn cũng như tâm linh ở mỗi người cũng sự khác nhau. Nó tùy vào, cũng như là căn cơ ở mọi người, hoặc là tùy vào căn cơ, là tùy vào những cái karma kiếp trước kiếp này chẳng hạn. Nên là không trách ai hết, và đương nhiên là mình cũng không anger ai hết, không có giận dữ bất kỳ ai hết. Chỉ đơn giản là khi mà mình cảm thấy không thoải mái với cái mối quan hệ đó, mình cảm thấy không thoải mái với cái môi trường đó, với tập thể đó, với những cái người đó, mình cốp thôi, mình bước đi thôi, nó không phải lỗi của ai cả. Và khi mà có một vài trường hợp gọi là khi mà mình đi chặng đường riêng của mình, và nếu mà có duyên, hoặc là kiểu như mà khi mà họ học được những bài học của họ, những cái chặng đường riêng của họ, và họ nâng cái tần số của họ lên bằng cái tần số của mình, thì tự nhiên nếu mà có duyên hoặc là một sự tái hợp, thì tự nhiên những cái soul nó sẽ tái hợp với nhau. Nên là chúng ta hãy respect cái mức độ của chúng ta, respect cái cảm xúc của chúng ta, và respect luôn những cái góc nhìn của những cái người đó, những cái suy nghĩ của người đó, những cái cảm xúc của người đó hơn. Nói chung là mình lắng nghe bản thân thôi. Các bạn có yoga, các bạn có heart design, các bạn có yoga và heart design. Thì đó, nãy như nói là teacher, trong đó cái phần mà teacher trong đó có cả cô giáo yoga đó mọi người. Yoga cũng là về mặt năng lượng đó. Và ở đây thông điệp này có nghĩa là cái cuộc sống của bạn nó được enhance, nó được đón nhận bởi cái việc mà yoga nè, stretching có nghĩa là giãn cơ là những cái tư thế mà dẻo này nọ trong yoga, và thông qua cái hoạt động exercising. Và đừng lo lắng, đã Nhi nói rồi, nếu các bạn có đi cái hành trình này một mình đó, thì không phải các bạn đi một mình đâu, lúc nào cũng sẽ có những cái angel support các bạn, guiding các bạn và protect các bạn. Và y như là những cái điều mà ước mơ các bạn, những cái mà trái tim các bạn mong muốn, trái tim các bạn đang vẽ ra, nó design ra, nó hình dung ra như thế nào, là các bạn sẽ đạt được hết những cái điều đó. Như thế đừng lo nhé, đã có chúng tôi đây. Giỡn đó mọi người. Ok, là một vài lá bên bộ Goddess nhé. Cái sự lấn cấn nào trong lòng các bạn chọn tuổi hai, muốn nói các bạn sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tuổi hai muốn nói gì với các bạn? Sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tuổi hai muốn nói gì với các bạn? Các bạn có home. Thứ nhất, cái home này như nói là tuổi hai là có vẻ là liên quan đến gia đình khá là nhiều, nên là và cái home này á, còn một cái nữa là đây là cái lúc mà các bạn hãy back to home, back to your home. Home các bạn nằm ở đây nè, nằm ở trái tim các bạn đó. Nó không phải nằm ở nhà cửa vật chất hay bất kỳ đâu á, mà là khi mà các bạn đã awake, thức tỉnh, mà các bạn bắt đầu trong chặng đường chữa lành, các bạn biết khi nào mình sẽ back to, mình
sẽ quay trở về cái ngôi đền của mình, sẽ quay về cái ngôi nhà bên trong của mình sẽ quay về với cái inner self của mình. Đó. Thì thứ nhất là có một cái thông điệp như vậy ha. Cái thứ hai á là cái như nói như đã lúc ban đầu á, là những cái vấn đề liên quan đến gia đình á, có một số các bạn chọn tù 2 mà có liên quan đến gia đình á, thì cái tình huống này á, cái tình huống xuất phát từ gia đình này á, nó là một cái tình huống đang được nó xảy ra để được cải thiện, và nó thể là đang được cải thiện thông qua cái việc mà move, nghĩa là một cái sự di chuyển hoặc là một cái sự thay đổi một cách healthy trong cái sự quyết định của bạn, là trong một cái sự xảy ra. Lá cuối cùng nữa ra luôn 2 lá rồi. Các bạn có boundaries và các bạn có independent. Yeah. Vậy nên là liên quan đến gia đình như lúc đầu như nói á, một số bạn chọn tụ 2 các bạn vẫn còn sợ đi, các bạn còn phụ thuộc gia đình, các bạn lo là các bạn nói ra cái điều này là bố mẹ các bạn cắt chu cấp luôn, đuổi ra khỏi nhà luôn, ý là vậy á. Nhưng đây là những cái thông điệp mà nhắc là đã đến lúc các bạn phải học các bài học independent, đã lúc các bạn phải đứng lên tự lập tất cả mọi thứ luôn. Như nói là khi mà các bạn đi trên hành trình này một mình á, đừng có lo lắng, chắc chắn là xung quanh các bạn luôn có đội bảo hộ tâm linh, guardian angels, và đặc biệt là universe, vũ trụ, God luôn luôn là người dẫn dắt các bạn, guide các bạn. Và cái independence này cũng là một cái foundation, là một cái foundation để cho cái strength của các bạn, cho cái sức mạnh của các bạn và cái sự thành công của các bạn. Khi mà các bạn bắt đầu học về independent, đọc tự do, tự lập, tự mình làm, khổ sướng hay gì, có tiền không có tiền gì mà mình dám tự mình bước đi, hay mình tự mình quyết định, mình không dựa dẫm vào ai nữa, mình không phụ thuộc vào ai nữa, mình muốn bỏ đi cái pattern đó, thì sức mạnh của bạn nó cũng tăng dần lên luôn. Và cái boundaries này nó là love yourself enough to say no to others. Yêu cái việc mà love yourself của bạn á, cái việc mà các bạn yêu bản thân các bạn á, các bạn đủ để nói say no với những cái mối quan hệ, với những cái nguồn năng lượng, với những cái người mà nó làm cho các bạn tốn thời gian và năng lượng. Ở đây thì các bạn muốn nói rằng một số bạn trong tụ 2 nếu mà cảm thấy là cái người đó thân hay không thân gì nha, nói thẳng ra luôn, thân hay không thân gì, có trong mối quan hệ gia đình hay không mối quan hệ gia đình gì, người nhà hay không người nhà gì, nhưng mà nếu mà cảm thấy trong lòng các bạn cảm thấy không thoải mái, không dễ chịu, mình không có willing cái việc mà cái người đó luôn luôn tìm đến mình, hoặc là mình không có willing để mà mình have người ta, mình muốn lắng nghe người khác, dựng boundary lên thì thôi, say no. Bạn đừng sợ là mất lòng, hay là bạn đừng sợ là kỳ cục, hay là bạn đừng sợ là người ta nói này nói kia, tất cả là những cái nỗi sợ thôi, fear thôi. Nhưng mà khi mà cảm thấy khó chịu hay gì thì cứ say no và nói ra. Thì khi bạn làm được điều đó, có thể là nó có thể mất đi mối quan hệ á, nhưng mà thứ nhất là các bạn sẽ cảm thấy trút bỏ được hết những cái gánh nặng, những cái sự khó chịu, các bạn cảm thấy cực kỳ thoải mái luôn, thoải mái lắm, các bạn cảm thấy tự do. Và chỉ nghĩ đơn giản thôi, những cái mối quan hệ nào nó không còn phục vụ cho mình, hay là nó không còn phù hợp với tần số của mình, hay là đặc biệt là họ có hiểu hay không hiểu thì cũng không sao hết, mình cứ nhẹ nhàng cho đi thôi, tại vì tất cả đều phục vụ cho hành trình chặng đường riêng của các bạn nhé. Ôi chào, tôi để vô đây. Ok, cảm ơn các bạn chọn tụ 2. Hẹn gặp lại các bạn chọn tụ 2 ở video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã like, subscribe và ủng hộ cho kênh của Nhi, cảm ơn rất là nhiều. Mình sẽ hẹn gặp lại vào video tiếp theo nhé. Xin chào, bye bye. Xin chào các bạn chọn tụ 3. Hơi lắc xíu mọi người, Nhi đang hơi lát một xíu. Xin chào các bạn chọn tụ 3. Chào mừng các bạn đã đến với kênh And Healing Journey. Các bạn chọn tụ 3 chọn lá này đúng không? Thạch anh tím. Tên chờ như một xíu ha. Thì ở lần này thì cái phỏng tay tôi, nội dung của trải bài lần này là nói về cái thông điệp là cái sự lớn cấn nào trong lòng các bạn, muốn nói điều gì các bạn, xin lỗi,
sự lấn cấn trong lòng các bạn muốn nói điều gì với các bạn. Như là cái niggling á, what is your niggling calling to you, cái sự lấn cấn, cái sự khó chịu nào, cái feeling lấn cấn trong lòng các bạn muốn nói điều gì với các bạn. Chưa gì mà thấy tụ ba này là cái tụ tâm linh rồi mọi người. Có thể là cái này chết cha tôi rồi, tôi làm lủng cái ghế nè, chết chiên đời luôn. Ok, các bạn chọn tụ ba. Tụ ba là như thấy về mặt năng lượng thì là một cái tụ khá là tâm linh đó mọi người. Có nghĩa là cái nghĩa là một số bạn sẽ làm về mặt năng lượng khá là nhiều, healer, tarot reader, reiki, sound healing, kể cả yoga luôn, kể cả yoga nữa, nghĩa là giáo viên dạy yoga cũng là về mặt năng lượng. Và đặc biệt là những cái người dạy yoga mà về mặt tập yoga mà theo kiểu mà liên quan đến năng lượng, liên quan đến các cổng luân xa đó, thì vậy đó. Có vẻ như là cái tụ ba, một số hoặc là hầu hết các bạn tụ ba lấn cấn là mình có đi đúng đường hay không, hoặc là đang lấn cấn cái việc mà con đường tiếp theo này là cái gì, mình không biết tiếp theo mình sẽ đi đâu hay là làm cái gì. Các bạn lấn cấn, các bạn chỉ có lấn cấn cái chỗ mà không biết mình có đang đi đúng đường không ta thôi, chứ thật ra thì ở đây như thấy có vẻ như các bạn đã và đang đi, hoặc là các bạn đã có một cái quyết định là sắp tới các bạn làm cái gì rồi đó, là sắp tới các bạn muốn chuyển đi đâu, hoặc là các bạn đã change cái direction rồi. Nhưng mà có vẻ như các bạn đang muốn được confirm lại, hoặc là các bạn vẫn còn đang lấn cấn một điều gì đó mà chưa có rõ, chưa có nhìn thấy. Ok, kết nối các bạn chọn tụ ba. Điều lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ ba. Không nói các bạn điều gì. Ở tụ ba là như mới vừa thấy hình ảnh rắn trắng đó mọi người. Nhưng không biết, các bạn có thể lên mạng search. Chắc tiếng Việt nó không có đâu. Thường tiếng Việt mà kêu mà search ý nghĩa của rắn trắng là gì, thường theo cái kiểu ý nghĩa liên quan đến bên châu Á nhiều, thường như sẽ search những tiếng Anh gọi là spiritually hay là spiritual animal spirit meaning. Như hình ảnh, nhìn thấy hình ảnh rắn trắng nè, nhìn thấy hình ảnh của bác voi nè, thì có thể một số bạn làm tarot reader là làm việc liên quan đến spirit guide á, thì những cái spirit đó đang là rắn trắng hoặc là bác voi là một trong những spirit của các bạn hơn. Kết nối các bạn. Còn có cả hổ và beo. Điều gì lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ, điều lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ ba muốn nói với các bạn điều gì. Điều lớn cấn trong lòng các bạn chọn tụ ba muốn nói với các bạn điều gì. Ở đây như thấy á, đầu tiên là các bạn làm việc với mỗi ngày, đây thấy thứ nhất là các bạn làm việc với năng lượng rất là nhiều, có thể là mỗi ngày các bạn đọc bài cho khách, hoặc là các bạn làm việc với khách hàng liên quan đến mặt năng lượng, các bạn làm rất là nhiều ha, hoặc là rất là nhiều so với người khác đó, so với những người bình thường khác, hoặc là so với những công việc khác đó. Và các bạn đang lấn cấn cái việc là mình có nên bỏ bớt không. Ở đây thấy là mình có nên bỏ bớt những cái công việc đó hay không, mình có nên cắt bớt những cái phần task công việc đó hay không, mình có nên gọi là delay hoặc là cancel bớt những cái người khách hàng đó hay không. Có thể là một số bạn đang xếp liên tục nhiều khách với nhau á, các bạn chỉ đón những thông điệp liên quan đến mình thôi nhé, nếu mà nó không liên quan thì kệ nó luôn, đừng quan tâm. Một số bạn trong tụ này như còn thấy có thể chuẩn bị đám cưới, hoặc là các bạn chuẩn bị đi đám cưới, các bạn chuẩn bị có thể là một cái nữa là đối với những bạn mà trong tụ ba này các bạn chuẩn bị đám cưới, các bạn đang lấn cấn một chuyện là có nên mời người đó hay không, có nên mời nhiều người vậy hay không, có nên mời đám bạn đó hay không. Đó là cái mình thấy ha.
Điều đó làm các bạn lấn cấn. Điều đó làm đúng rồi, tôi nói gì trời, lát quá, tôi quá trời là lát luôn á trời. Điều lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụi ba muốn nói các bạn điều gì? Điều lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụi ba muốn nói các bạn điều gì? Ok, ở đây thấy một số bạn trong tụi ba có thể lấn cấn về cái việc mà các bạn phải chi tiền cho người khác, chu cấp cho người khác, chia sẻ tiền bạc cho người khác, hoặc là phải có một donate cho người khác. Ở đây như thấy cái người này có vẻ thân cận, đó nghĩa là người thuộc trong gia đình đó mọi người, chứ không phải người lạ hay là một cái tổ chức từ thiện nào bên ngoài đâu. Có vẻ như là các bạn lấn cấn, hay là các bạn đang cảm thấy là mệt mỏi cái việc mà mình phải luôn luôn giúp đỡ những cái người này. Tại sao họ lại không tự lập đứng lên để mà tự kiếm tiền, tự nuôi sống bản thân, và tại sao họ cứ dựa dẫm vô mình? Nhưng mà có vẻ như bạn lấn cấn, bạn không dám nói điều này ra. Có thể là bạn sợ làm họ tổn thương, hoặc có thể là bạn sợ là khi mà mình ngưng cái việc này, mình ngưng cái việc chu cấp hay là hỗ trợ về mặt tiền bạc, vật chất, có thể là họ sẽ đi bước vào đường cùng, hoặc là họ sẽ không biết làm gì hết. Nghĩa là bạn áy náy, hoặc là bạn sợ cái việc mà thứ nhất đẩy họ vô bước đường cùng, hoặc là mất đi mối quan hệ, hoặc là thấy kỳ á, kiểu giống như là người thân với nhau, gia đình với nhau, mình sao làm vậy á. Các bạn như thấy và ở đây một số bạn như thấy á, có vẻ như gần đây, hoặc là mới gần đây thôi, ở đây mới thôi, các bạn vừa mới nảy ra một cái ý tưởng, một cái idea nào đó, hoặc là các bạn vừa mới được awake một lần nữa, các bạn ngộ ra một cái điều gì đó, awake được một cái sự thật nào đó liên quan đến bản thân hoặc liên quan đến một cái người khác. Đó là cái như thấy. Còn một số bạn khác thì như thấy là các bạn nghĩ ra một cái ý tưởng mới, có thể là về công việc chẳng hạn, về phục vụ cho công việc các bạn, hoặc là một cái ý tưởng giúp đỡ một cái cộng đồng của mình, hoặc là một cái inspiration mới để các bạn làm để phục vụ cho cái hành trình, cái hướng đi, cái công việc các bạn ha. Các bạn vừa có Queen of Cups, các bạn có Queen of Pentacles. Oh yeah. Và một số bạn ở đây như thấy các bạn có vẻ lấn cấn về cái việc tiền bạc nè, và về cả cảm xúc nữa. Một xíu để đọc bài ha. Thấy rồi. Ở đây thấy một số bạn lấn cấn là các bạn không biết là có một số bạn thôi, có thể là cùng cái trường hợp mà Nhi nói hồi nãy, mà về việc mà phải chu cấp chia sẻ cho cái người khác á, người thân gia đình hay là người họ hàng vậy á. Thì đây có một số bạn đặc biệt mình thấy có năng lượng nữ tính, nghĩa là feminine á. Tôi muốn nói rằng là lấn cấn là mình có nên bỏ số tiền này hay không. Nó sẽ có nhiều trường hợp. Thứ nhất là nhiều khi bạn nhận cái số tiền đó rồi và bạn đang lấn cấn là mình đang muốn trả số tiền đó. Cái thứ hai là bạn đang muốn kiểu giống như là cho đi cái món tiền đó. Mà ở đây như thấy trường hợp một nhiều hơn, nghĩa là bạn đang cảm thấy khó chịu, hay là bạn thấy không thoải mái khi mà nhận một cái món tiền đó từ ai đó. Món tiền này nhiều nha, không phải ít nha mọi người. Ở đây món tiền này nhiều á, một cái bự luôn, cái túi tiền bự luôn, một cái đồng xu thiệt là nặng. Nên các bạn đang cảm thấy nó đang bị áp lực á. Nhận tiền mà mình không có vui, mình nhận cái sự support giúp đỡ đó mà mình không có vui. Có thể là ở đây trong lòng Duy vừa một cái thông tin. Ở đây Duy không có judge ai hết nha, Duy chỉ đọc ra những cái thông tin từ pop up thôi. Có thể thôi là nhiều khi một số bạn, hoặc là bạn nghĩ rằng cái người đó người ta giúp đỡ mình, người ta cho tiền mình với một cái mục đích khác, hoặc là có thể là ngoài mặt họ giúp đỡ mình, họ cho tiền mình, nhưng mà trong thâm tâm của họ không phải vậy. Trong thâm tâm họ không phải là họ thực sự là giúp mình. Như nghĩa là một số bạn, hoặc là chính bản thân bạn cảm thấy được điều đó nhưng mà bạn không dám á, thì vì bạn sợ được, bạn nghĩ là nhiều khi đó là cái ego của mình, chứ không phải là họ vậy đâu. Nên là ở đây Nhi sẽ không phán xét bất kỳ ai, và kể cả bản thân bạn cũng không nên đưa ra một cái phán xét bất kỳ ai hết, cũng không nên nghĩ xấu hay là nghĩ bất kỳ một cái gì cho cái người đó hết.
mà các bạn hãy tin vào cái feelings của các bạn. Hãy tin vào cái lấn cấn, cái cảm giác unsafe của các bạn, cái cảm giác uncomfortable bên trong các bạn á, không thoải mái á. Thì chỉ cần lắng nghe và tin tưởng cái feeling đó thôi. Và ở đây như thấy luôn, kể cả cái việc mà thay vì cái người đó là đồng xu, đúng không? Mọi người có nghe chổi lông gà, chổi quét nhà không? Sorry, để cho anh bán chổi đi qua, mình nói tiếp nhé. Những âm thanh quen thuộc mọi người. Ok, tiếp nhé. Thì tương tự như cái việc mà các bạn nhận cái món tiền đó nhưng cảm thấy rất là nặng nề, thì ở đây như thấy cũng một vài bạn, hoặc là có thể luôn là cùng một người, cái việc cảm xúc hoặc là cái mối quan hệ của cái người trao cho bạn á, bạn cảm thấy nó nặng nề. Bạn cảm thấy là tự nhiên mình chơi chung mà mình thấy nặng nề, hay là mình quen người đó mình cảm thấy nặng nề. Cái tình cảm người đó trao cho mình, cái cảm xúc người đó trao cho mình cảm thấy nặng nề, mình cảm thấy không có vui, mình cảm thấy không happy, mình cảm thấy mình không dám nhận, mình không có muốn nhận, mình hơi lấn cấn nha. Đó là cái hình ảnh mà Nhi thấy. Và ở đây Nhi thấy có một số thông điệp được nhắc nhở là các bạn đủ sức mạnh, các bạn đủ tỉnh táo, các bạn đủ năng lực, các bạn là the empress. Đây, các bạn là the empress nghĩa là các bạn biết cái tần số các bạn nó cao lắm, các bạn đủ thông thái, các bạn tự hiểu được, các bạn nghĩa là các bạn đã đi qua một cái hành trình nó cũng khá là dài rồi, nên các bạn đủ cái khả năng để giải quyết cái tình huống này, để đưa ra quyết định cho mình mà không còn kiểu sợ bị có lỗi này, hay là sợ bị lấn cấn, hoặc là sợ có lỗi nè, sợ bị ego nè, sợ bị shadow nè, sợ bị phán xét bản thân như hồi lúc bắt đầu bước vào hành trình nữa. Mà ở đây một cái thông điệp là bạn có đủ cái điều đó để đứng lên say no, để đứng lên lấy lại cái sự tự do cho bản thân mình, lấy lại cái cảm xúc tự do, lấy lại cái sự thoải mái trong chính bản thân mình, lấy lại chính mình. Khi mà các bạn thật sự là chính mình, không ai đụng, nghĩa là các bạn cảm thấy không có ai làm mình khó chịu nữa. The Empress mà các bạn cảm thấy là không, khi mà bạn làm được điều đó, các bạn cắt đứt, các bạn dám say no, các bạn dám đứng lên nói rõ ràng, cắt đứt hẳn, hoặc là buông bỏ hẳn những cái năng lượng đó, những người đó, những cái mối quan hệ đó, bằng cái sự thông thái, bằng cái kinh nghiệm, bằng cái sự trưởng thành mà trên cái chặng đường các bạn có, bằng cái năng lượng vừa mang tính nuôi dưỡng, vừa mang tính gọi là nó bao dung nữa, để mà làm được cái điều đó ha. Và đương nhiên là các bạn sẽ biết được là thay vì những tụ 1, tụ 2 có thể là những cái tụ, các bạn trong tụ đó, tụ 1, tụ 2 có thể là sẽ cảm thấy có lỗi nè, sẽ không dám á. Nhưng mà riêng các bạn á, Nhi nghĩ là một khi các bạn nhận ra cái điều này rồi, các bạn biết được cái Nicole các bạn muốn nói điều gì rồi, các bạn rất dễ dàng, easy to it, các bạn rất dễ dàng để đáp lại nó, các bạn rất easy to answer it, trả lời nó. Có sự lấn cấn nào trong lòng các bạn, cái sự lấn cấn nào ngoài vậy? Sự lấn cấn trong lòng các bạn chọn tụ 3 muốn nói điều gì các bạn? Và ở đây Nhi nghĩ là kể cả bản thân các bạn có thể các bạn trong tụ 3, một số bạn mà làm về lĩnh vực energy á, các bạn còn có đã tự trải bài cho mình, tự hỏi universe đây là cái tình huống gì và mình nên làm như thế nào luôn rồi đó. Mình nghĩ là vũ trụ và God cũng đã đưa những cái guide, để những cái sự, những cái message thông qua oracle, thông qua tarot, để nhắc cho các bạn biết, cho các bạn nhìn thấy rồi đó. Nên là đây là một cái giải bài này có thể là một cái confirmation nữa, để mà các bạn thật sự đưa ra cái quyết định cho mình ha. Như tin là các bạn biết làm cái gì, biết làm điều gì. Ở đây như thấy một số bạn trong tụ 3 lại tiếp tục đi tìm nhà. Đây phải là tụ 3 huyền thoại không ta? Ở trong cái clip mà học tập, công việc học tập này nọ, là tụ 3 cũng đi tìm nhà, và đến bây giờ chắc vẫn đang tiếp tục đang đi tìm nhà. Các bạn, một số bạn chắc chưa tìm ra được ngôi nhà ưng ý nào, hoặc là có thể cái ngôi nhà đó nó có số tiền nó đang quá cao,
Đang các bạn đang lấn cấn là có nên chi tiền cho cái chi được hoặc là nhiều tiền cho cái nhà này hay không. Nói chung là có thể là một số bạn có thể là kiếm được nhà rồi nhưng mà vẫn còn lấn cấn trong mặt vấn đề tiền bạc. Cuối cùng là sự lấn cấn trong lòng của bạn muốn nói điều gì các bạn. Thì thấy là các bạn đã đến lúc các bạn buông bỏ hết những cái sự khó chịu của mình, những cái sự kìm kẹp mình, những cái điều mà nó làm cho các bạn không phải là chính mình đó. Giống như bình thường mình rất là soi nổi, mình rất là tự tin, mình rất là dễ chịu, không phải dễ chịu nhầm, mình rất là empower đi, mình rất là powerful, mình rất là thoải mái, nhưng mà cái điều lấn cấn đó mình cứ giữ trong lòng, nó khiến mình không thật sự là mình. Và ở đây cái thông điệp là đến lúc mà các bạn hãy nói ra cái điều mà mình muốn nói, giải quyết những cái vấn đề mà mình lấn cấn với cái người đó, với cái mối quan hệ đó, để mà các bạn tự do tiếp đi tiếp, để mà các bạn quay về với chính bản thân mình, để các bạn thật sự là cái true self các bạn, nghĩa là cái soul của các bạn, cái linh hồn các bạn nó hợp nhất, nó align với các bạn. Nghĩa là trong tim các bạn lúc nào cũng niggle, lúc nào cũng alo, mày nghe tao nói không, tao đang khó chịu nè, tao đang thấy unsafe, tao đang thấy uncomfortable nè, alo mày nghe không. Nhưng mà cái physical body các bạn nó lại lướt qua, nó lại kêu, nó biết á, nhưng mà cái điều là nó vẫn không làm cái gì để mà hồi đáp lại cái sự kêu gọi của Nicole đó. Nên là cái ở ngoài có vẻ vui nhưng bên trong lòng cũng vui lắm, nó không thật sự là thoải mái á. Nói thẳng ra là vậy đấy cho nó dễ hiểu đó mọi người. Đây, ok, như nói luôn ha, tại vì lật ra cái bài này thì ra luôn cái lá Ace of Wands. Thì đừng lo lắng khi mà các bạn mất cái mối quan hệ này, hoặc là các bạn buông bỏ mối quan hệ này, các bạn chấm dứt cái mối quan hệ này, cái năng lượng này có thể đến từ một người hoặc là nhiều người, thì sẽ có một cái mối quan hệ khác, một cái người khác, một cái nguồn năng lượng khác, nó xứng đáng đến với các bạn hơn, nó tốt đẹp hơn, nó giúp đỡ và phục vụ đúng đắn hơn cho cái chặng đường các bạn đang đi ha. Chưa gì mà hãy trust your partner. Ok, thông điệp tụ ba, thông điệp dành cho tụ ba. Sự lớn cấn trong lòng tụ ba muốn nói điều gì? Sự lớn cấn trong lòng tụ ba muốn nói điều gì? Sự lớn cấn trong lòng tụ ba muốn nói điều gì? Sự lớn cấn trong lòng tụ ba muốn nói điều gì? Ok, tự nhiên nghĩ đến cái việc mà các bạn tụ ba, một số bạn đã mà như nói là các bạn đang lớn cấn cái việc mà tiền nhà á, liệu là mình có lớn, mình có nên ở đây như thấy rõ luôn nha, các bạn đang suy nghĩ là liệu mình có nên là từ chối cái việc là chu cấp gia đình, hỗ trợ gia đình để mình dùng cái tiền đó để mà mình cọc căn nhà này, để mà mình có một căn nhà mới cho mình, cho bản thân mình, cho gia đình mình, cho cái hành trình của mình, cho cuộc đời của mình hay không? Hay là mình vẫn cứ tiếp tục đi serve người ta, đi gọi là cái gì ta, chu cấp cho người khác, chu cấp cho người thân, phục vụ cho người thân. Thật ra khi thì các bạn sợ làm cái điều đó, các bạn sợ giống như các bạn ngưng cái việc mà chu cấp để mà dùng cái tiền đó phục vụ cho mình. Các bạn sợ những cái người đó sẽ nói các bạn là ích kỷ, lo cho cá nhân, phục vụ cho cá nhân. Ở đây thì Nhi không bán bất kỳ gì hết, nhưng mà với quan điểm của Nhi thôi, Nhi nói hẳn luôn, với quan điểm của Nhi thì thật ra thì mỗi người đều có một cái hành trình riêng. Nên là nếu mà các bạn cảm thấy cái điều đó nó làm cho bạn cảm thấy không thoải mái, các bạn cảm thấy nó unfair với bản thân mình đó, nó không gọi là, khi mà bạn cho người nào đó một cái tiền mà bạn không willing, bạn không cảm thấy thoải mái, thì Nhi nghĩ là mình có nên rút lại. Thì cái việc mà mình rút lại, mình không chu cấp, mình không support cho những cái người đó thì cũng là một cái bài học cho những cái người đó. Những cái người đó cũng phải học bài học là independent, học bài học là tự work yourself thôi. Còn cái tiền đó phục vụ cho hành trình của bạn, tại vì bạn xứng đáng mà, tại vì đó là tiền của bạn làm ra, đó là cái phục vụ cho nhu cầu của bạn. Nên là đừng lo lắng. Và nếu như mà họ thật sự hiểu được á, họ thực sự là hiểu được cho bạn, hiểu hành trình của bạn, thì họ sẽ không bao giờ giận bạn đâu, họ sẽ không bao giờ kiểu mà nói bạn là này nọ đâu. Còn những cái người là còn có nghĩa là
trên hành trình này các bạn đi, đặc biệt là những cái bạn mà làm việc về spiritual nhiều á, thuộc về mặt tâm linh nhiều á, cái việc các bạn phải đánh đổi và buông bỏ những mối quan hệ á, nó là một cái việc gọi là phải xảy ra luôn á, phải xảy ra, và nó giống như là hết sức bình thường. Tại vì mình đã chọn đi con đường này rồi, nên là nhiều khi mình chỉ có thể đi nó một mình thôi, và nhiều khi mình phải đánh đổi buông bỏ rất nhiều thứ quan trọng mà đã từng quan trọng với mình, để mà mình học những cái bài học đó cho bản thân mình, và còn để mà chia sẻ, giúp đỡ, phục vụ cho cộng đồng của mình nữa. Nên là ở đây thì nói hẳn ra là không có ai có lỗi ở đây hết, nó không phải lỗi của bạn và cũng không phải là lỗi của ai hết, chỉ đơn giản là mỗi người đều có một cái hành trình khác nhau, mọi người đều có những cái hướng đi khác nhau, mọi người đều có những cái những cái gọi là cái mặt tần số năng lượng khác nhau. Nếu mà trời ơi hay không, chẳng gì nói nè, trust your path, hãy tin vào cái lựa chọn của các bạn, hãy tin vào cái con đường của các bạn, những cái điều các bạn đang lắng nghe, các bạn đang đi, các bạn đang làm á, nó là đang đúng đường. Đây là một cái confirmation đến từ vũ trụ ha. Keeper of the earth, cái lá này cũng có nghĩa là những cái bạn như nói tụi ba này là những cái bạn mà làm việc nhiều trong lĩnh vực tâm linh. Thì cái Keeper of the earth này ý muốn nói rằng á là dù có đi một mình nhưng mà các bạn luôn luôn được sự hỗ trợ, được dẫn dắt, được support, được protect bởi vũ trụ, bởi đội bộ hồi tâm linh các bạn, bởi cả ông bà tổ tiên luôn, ancestor của các bạn luôn. Đừng lo lắng. Hồi nãy Nhi có nói các bạn là nãy Nhi thấy voi đúng không, bác voi với lại cả báo với lại hổ đúng không, thì ở đây có voi với lại có báo nè. Trong cái lá này trust your path, tin vào cái sự thôi thúc từ bên trong của mình, within you, cái feelings within you. Và trên cái chặng đường bạn đi á, ở đây có một cái confirm là có một cái câu hỏi là nếu mà mày biết mày được support á thì mày sẽ làm gì. Có nghĩa là bạn cứ đi, đừng có lo lắng sợ hãi bất kỳ một cái điều gì hết. Giống như là khép cái đóng cánh cửa này thì đương nhiên một cánh cửa khác sẽ mở ra. Vì các bạn học và làm việc, các bạn sống, các bạn trải nghiệm những cái điều này để phục vụ, gọi là để phục vụ cho cộng đồng, phục vụ cho chia sẻ, phục vụ để dẫn dắt cái cộng đồng của mình nó tiến tới một cái sự thức tỉnh cao hơn, dẫn dắt mọi người đến cái việc chữa lành. Thì đương nhiên vũ trụ, bố trụ chúng ta phải support chúng ta, ít nhất phải có đủ cơm ăn áo mặc, cơm ăn áo mặc nhà cửa chứ. Vì thế đừng lo lắng, đừng có sợ là giờ mình đổi hướng hay mình đổi nghề hay là mình bỏ cái nghề này thì mình không có tiền, mình sẽ chết không. Đó là đừng lo, đó là cái niềm tin hạn hẹp. Hãy mở rộng niềm tin ra, hãy nghĩ tích cực lên. Nếu bạn cứ tin vậy là nó sẽ thúc lại những vậy á. Awakening, các bạn có là awakening, có thể là sớm thôi, có thể là như nghĩ cái này là trong tương lai, như cảm nhận năng lượng này có thể là sắp tới á, trong tương lai á, các bạn sẽ một lần nữa awakening, các bạn sẽ một lần nữa thức tỉnh. Nghĩa là có thể là các bạn sẽ review được một cái sự thật gì đó, nhận ra được một cái điều gì đó để mà awake một lần nữa. Awake ở đây để mà nhìn thấy được cái tài năng bên trong của mình á, nhìn thấy được là mình đã bỏ đi những cái khả năng nào của mình, bỏ đi những cái tài năng nào của mình, bỏ đi những cái kho báu nào của mình mà đó giờ mình cứ nghĩ là mình không có, hay là đó giờ mình cứ nghĩ là mình không xứng đáng, mình không phù hợp. Thì như nghĩa là sắp tới đây một lần nữa có thể là các bạn sẽ awake một lần nữa, và thật sự các bạn sẽ quay về lại được với cái empower sự của mình, quay về lại với cái soul của mình, với cái feeling của mình, với cái bạn là ánh sáng, cái higher self các bạn. Các bạn có retreat nè, rest nè, be held deep releasement, chả biết đâu. Ok. Ở sau lưng của cái lá bài này còn có cái này nữa. What are you climbing onto? Mày đang đi đến cái gì, mày đang chèo tới cái gì? Thì ở đây cái hình ảnh này muốn nói rằng á, còn chờ gì nữa mà không bước hẳn qua cánh cửa này đi, hay là không
không đạp đổ cái cánh cửa này để bước tới cái con đường sáng, tương lai sáng đẹp hơn. Cái việc các bạn nhìn thấy cái đường tương lai sáng đẹp này á, nó nhỏ đúng không, nhưng tại vì các bạn chưa bước qua nên các bạn đâu biết được cái con đường phía trước nhiều khi nó còn đẹp đẽ, nó còn gọi là rực rỡ, nó còn abundance hơn, nó còn thịnh vượng hơn cái mà cái không gian hiện tại các bạn đi. Cái con đường hay là cái quyết định, cái con đường á, có thể là con đường là cái nơi các bạn đang đứng á, nó đã giống như là đã bị héo mòn rồi nè, nó đã bị rạn nứt rồi. Cái niềm tin các bạn nó đã đến lúc mà còn phải được đạp đổ. Niềm tin cũ á, được đạp đổ, nó đã bị héo mòn, để bước hẳn sang một cái chương mới, một cái niềm tin mới, một cái con người mới. Okay. Vài lá trong bộ Life Purpose nhé. Thông điệp của các bạn chọn tuổi 3, sự lớn cấn trong lòng. Các bạn chọn tuổi 3 muốn nói gì các bạn? Đây, các bạn có justice, sự công bằng. Cái tài chính các bạn á, cái nguồn công, cái career, cái công việc nghề nghiệp các bạn á, nó sẽ đem đến cái niềm tin và cái protection cho bất kỳ ai mà họ cần. Ở đây cái lá này, cái justice này như thấy là thứ nhất là đến lúc các bạn phải công bằng với chính bản thân các bạn, là một nè. Các bạn phải công bằng với cái feeling các bạn, là feeling của các bạn á, cái cảm xúc các bạn, và các bạn phải lấy lại sự công bằng cho bản thân mình nữa. Đã đến lúc các bạn phải cân bằng cái điều đó rồi. Nghĩa là lúc các bạn dành lại cái sự công bằng đó cho bản thân mình rồi á. Nếu mà một số bạn trong tụi 3 này mà các bạn cảm thấy là mình bị ăn hiếp đi, mình bị mất tiếng nói, hay là mình bị người ta chèn ép, thì đây là lúc các bạn phải đứng lên để mà giành lại sự công bằng cho chính mình. Thì đó là cái năng lượng mà như thấy rõ nhất trong cái lá đó. Counseling, yeah, counseling là hội đồng. Bạn được chữa lành bởi những cái từ ngữ, những cái ngôn ngữ nó rất là tử tế, và những cái lời khuyên rất là wise, có nghĩa là thông thái, và có một cái đôi tai rất là empath, rất là empath có nghĩa là cảm thấu hiểu. Và cái counseling này với Nhi nó còn một ý nghĩa là các bạn sẽ luôn luôn có cái counseling ánh sáng, cái hội đồng ánh sáng. Các bạn sẽ là người luôn luôn guide các bạn, luôn luôn hướng dẫn các bạn, kết nối với các bạn. Writing, yeah, một số bạn trong tụi 3 này có thể là làm liên quan đến việc viết lách nhiều, hoặc các bạn đang bị nhắc phải viết á, nghĩa là phải viết để mà có tư liệu, hoặc là để chia sẻ những kinh nghiệm của mình cho cái cộng đồng của mình. Các bạn inspire là các bạn làm teacher nè, các bạn coaching nè, hoặc là những cái viết lời nhạc, thơ các kiểu đó, thì writing là như thấy có mang ý nghĩa như vậy. Hoặc là một cái nữa là nếu mà các bạn cảm thấy bị bí bách quá hoặc là như thế nào đó, thì có thể các bạn viết ra, để mà nó là một cái cách để mà express, và để mà giúp bản thân mình nhìn ra được, clear ra nhiều hơn, clear ra những cái vấn đề nhiều hơn. Endings, yeah, các bạn có endings and beginning, nó rất là make sense với cái nãy Nhi nói á. Có thể là nó đã xảy ra rồi ha, nghĩa là các bạn đã đang kết thúc cái chu kỳ cũ, cái con đường cũ, và bắt đầu bước sang một cái chặng đường mới, một cái chu kỳ mới, với một cái tâm lý thứ nhất là cởi mở hơn, vững vàng hơn, và đặc biệt là với kinh nghiệm vững chắc hơn, với cái nguồn năng lượng cao hơn, sự thông thái rộng mở hơn. Tại vì muốn qua một cái chặng đường mới thì đương nhiên là phải học rất là nhiều, bị dập rất là nhiều, để mà có thể chuyển hẳn sang một cái chặng đường mới. Đây, cái lá này nó muốn nói á, là những cái cũ á must be released so that the new can enter. Có nghĩa là những cái cũ, những cái nguồn năng lượng cũ, những cái điều lấn cấn cũ, tất cả những cái gì thuộc về cái sự cũ kỹ, kể cả mặt niềm tin cũ nữa, kể cả những cái cảm xúc cũ luôn, nó cần phải được release để mà những cái mới nó mới enter được, nó mới
nó mới tới các bạn được, nó mới come in vô được. Và đây như thấy các bạn nên không phải là chăm sóc mà là cái sự kết nối của con mắt thứ ba, cái phần crown chakra lại phần con mắt thứ ba, luôn sang mắt thứ ba nó các bạn ở đây không được là các bạn nên mở nó ra, cái là các bạn nên kết nối với spirit guide của mình, với council light của mình, hội đồng ánh sáng của mình, để mà nghe cái guidance từ họ, để nghe những cái thông điệp từ họ ha. Oh yeah, các bạn có past life luôn. Cái this situation involves your past life memory, thì cái trường hợp này, cái sự việc mà làm cho bạn lấn cấn này, cái sự kiện làm cho bạn lấn cấn này, nó xuất phát từ past life. Nó xuất phát từ cái past life memory của các bạn, từ những cái ký ức, những cái memory là gì ta? Ký ức đến từ past life các bạn. Nó nghĩa là past life đã có cái sự việc này nó sẽ xảy ra rồi, và hiện tại là đây là cái giai đoạn ở kiếp này mà các bạn phải một lần nữa giải quyết nó, để bóc tách nó. Có thể past life các bạn chưa làm được điều này, nên là đây là lúc mà một lần nữa cái tình huống này nó xảy ra, để xem coi là bạn có thật sự làm được cái điều này hay không, giải quyết được nó hay không. Và cái lá này Shakespeare, nhớ mới đọc cái này là gì, Sacred Space. Ở đây muốn nói là bạn hãy tạo ra một cái không gian, cái altar, nghĩa là vì cái tiếng Việt là bàn thờ, hay là cái nơi thờ cúng á mọi người, hoặc là ở ra nó là một cái góc thôi, dùng về góc tâm linh đi ha. Bạn có thể tạo một cái góc tâm linh nho nhỏ thôi, không nhất thiết phải là quá là bự, nhưng mà cái không gian đó, cái góc đó nó, và là nó là một cái nơi tâm linh, và cái nơi để các bạn kết nối với spirit guide của mình, với guide của mình ha. Và hãy thường xuyên connect với divine, cái sự divine là sự thần thánh, sự linh thiêng bên trong các bạn đó. Và hãy create cái không gian đó một cách thật là bạn tạo một cái không gian, một cái góc tâm linh cho bản thân bạn á, theo cái cách mà bạn muốn. Khi mà bạn nhìn thấy cái góc đó, các bạn cảm thấy nó là an tâm, và cảm thấy rất là power. Ở đây có cái lá, cái chữ power, đó là một cái power place, nghĩa là ở trong phòng nhỏ hay bất kể một chỗ nào trong nhà, các bạn làm một cái góc nhỏ nhỏ, nhưng mà dù các bạn gặp chuyện gì hay là bị lấn cấn cái gì, hoặc là như thế nào đó, mà khi các bạn bước vào cái góc đó một phát là các bạn cảm thấy là power, là một cái sức mạnh đến từ cái spirit guide, hay là đến từ cái nói sao ta, đến từ vũ trụ, hoặc là đến từ những cái nguồn năng lượng sáng nha. Đặc biệt là các bạn phải biết protect cái phần đó, đến từ những cái nguồn năng lượng sáng. Và cái power nó còn đến từ bên trong nữa, nghĩa là các bạn bước tới cái chỗ đó, góc đó là tự nhiên cái empower các bạn á, cái nội lực bên trong các bạn, cái sức mạnh bên trong các bạn nó được cân bằng lại, nó được thôi thúc lại. Đấy, đây là tất cả những gì thông điệp dành cho tụi ba ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn tụi ba đã lắng nghe. Cảm ơn các bạn đã like, subscribe và ủng hộ cho kênh của Nhi rất là nhiều. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong video tiếp theo nhé. Bye bye.